let's ask together asking for Tisarana and Panchasila, the precept. Trước khi bắt đầu, chúng ta hãy xin quy y Tam Bảo và ngũ giới với Ngài Thiền Sư. Bây giờ, chúng ta hãy cùng nhau đọc. Okasa ahang bante samsara vata dukhato mochana thaya tisaranena saha pancasilang dhammang yacami anugahang katwa silang dethame bhante dutiyampi okasa ahang bhante sangsara vata dukhato mojana thaya tisaranena saha pancasilang dhammang yacami anugahang katwa silang dethame bhante tatiyampi okasa ahang bhante samsara vata dukhato mojana thaya tisaranena saha pancasilang dhammang yacami anugahang katwa silang dethame bhante Yamahang vadami dang vadita ama bhante Namo tassa bhagavato arahato samma sambuddhassa Namo tassa bhagavato arahato samma sambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato samma sambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato samma sambuddhassa. Buddhang saranang gacchami dhammang saranang gacchami sanghang saranang gacchami Buddham saranam gacchami, dhammam saranam gacchami, sangham saranam gacchami, dutiyampi buddham saranam gacchami, dutiyampi dhammam saranam gacchami, dutiyampi sangham saranam gacchami, tatiyampi buddham saranam gacchami, tatiyampi dhammam saranam gacchami, tatiyampi sangham saranam gacchami. Saranagamanam paribhunam Ama bhante panati pata veramani sikkhapadang samadhiyami adina dana veramani sikkhapadang samadhiyami kamesu miccācara veramani sikkhapadang samadhiyami musawada veramani sikkhapadang samadhiyami surameraya
Macha Pamadatthana Veramani Sikkhapadang Samadhiyami. Abhamadina Sambadhita. Ama Bhante. Sadhu, sadhu, sadhu. Today on August 28, 2022, I am going to continue the subject of last month Dhamma talk on effort, Vïriya, mindfulness, Sati, and concentration, Samādhi, based on the writings of the Venerable Mahasi Sayadaw. Hôm nay ngày 28 tháng 8 năm 2022, Sư sẽ tiếp tục đề tài bài pháp thoại tháng trước, nói về tinh tấn, Vïriya, niệm, Sati và định, Samādhi, dựa trên các bài giảng của Ngài Mahasi Sayadaw. I also would like to share three more things that are especially noteworthy from Mahasi Sayadaw that I think will be beneficial to your practice. Sư cũng xin chia sẻ thêm 3 điều đáng ghi nhận của Ngài Mahasi Sayadaw mà Sư nghĩ sẽ giúp ích cho sự thực tập của quý thiền sinh. Number one, mental tranquility that arises in relation to wholesome deeds is wholesome samadhi. It arises related to dana, giving and donating. It arises related to keeping the moral precepts. It arises related to practicing samatha and vipassana meditation. Samadhi is a dhamma that stays firmly, or Samadhi is a dhamma that establishes itself well. It means that it is a dhamma that stays firmly or establishes itself well on a single object in its associated mental states. It is a dhamma that can lead to tranquility. It is a dhamma that can lead to tranquility after concentrating. And wholesome concentration is also established on an unwholesome object. Wholesome concentration is also established on a wholesome object. Sự yên tĩnh về mặt tinh thần phát sinh qua hành động thiện lành là Samādhi thiện lành hay sự định tâm thiện lành. Nó phát sinh khi liên quan đến dana, cho biếu và cúng dường. Nó phát sinh khi liên quan đến việc giữ giới luật. Nó phát sinh khi liên quan đến việc thực hành thiền Samatha và Vipassana. Samādhi là một pháp đứng vững chắc hay Samādhi là một pháp được thiết lập tốt. Đây có nghĩa là đó là một pháp nằm vững chắc hay thiết lập tốt trên một đối tượng duy nhất, cùng các trạng thái tâm sở theo kèm. Và đó là một pháp có thể dẫn đến sự tĩnh lặng. Samādhi chỉ cho sự định tâm và nó có thể thiện hay bất thiện. Định bất thiện được thiết lập trên một đối tượng bất thiện, còn định thiện được thiết lập trên một đối tượng thiện. Number two, as long as Kama Chanda Nivarana arises, for that entire time one's meditation is ruined. People who do not practice meditation and live freely do not have a single moment of mental development bhavana. Why is it this? Because the hindrance of sense desire is arising. When some people intend to listen to a Dhamma talk, sense desire arises and prevents them. Don't go yet. You still have work to do. With whom must you meet? This is called preventing.
Chừng nào Kamachanda Nivarana phát sinh trong suốt thời gian đó, thiền định của hành giả sẽ bị hủy hoại. Những người không hành thiền, họ sống tự do, không có một giây phút nào để phát triển tâm linh Bhavana. Tại sao vậy? Bởi vì sự cản trở của ham muốn dục lạc đang phát sinh. Khi định nghe một bài pháp thoại, cảm giác ham muốn ấy nảy sinh và ngăn cản, nói rằng đừng đi, bạn còn có việc phải làm. Bạn phải đi để gặp ai? Đây gọi là sự cản trở. Number 3, Nivarana hindrance prevents wholesome states from arising after one listens to Dhamma talk, so that one cannot experience them. Nivarana hindrance has a meaning. This hindrance obstructs people who are thinking of practicing meditation even more. The practice of meditation also cannot be completed just with 1 or 2 hours of practice, or if you practice just for 1 or 2 hours, you cannot complete your meditation. To really practice to attain birth and fruition, you must practice for quite a long time. Now is not yet the time to go practice. You are still young. Practice only when you are old. This is Kamachanda Nivarana prevents one before one has started meditation. Điều thứ ba, Nivarana chướng ngại, ngăn cản các trạng thái thiện lành phát sinh sau khi ta được nghe pháp thoại, khiến ta không trải nghiệm được chúng. Rất đúng để ta dịch chữ Nivarana là các cản trở. Sự cản trở này rất có hại cho những ai muốn hành thiền. Nó khiến họ suy nghĩ sai lầm như sau. Việc thực hành thiền cũng không thể hoàn thành chỉ với 1 hoặc 2 giờ thực hành. Hay là nếu bạn chỉ thực hành trong 1 hoặc 2 giờ, bạn không thể hoàn thành việc thiền định của mình được. Để thật sự đạt được đạo và quả, bạn phải hành thật lâu. Bây giờ không phải lúc để bạn hành thiền. Bạn vẫn còn trẻ, chỉ hành khi bạn đã già. Đây là cách mà Kamachanda Nivarana ngăn cản một người mới bắt đầu hành thiền. What does Agobame Vimukti mean? A Dhamma that cannot be destroyed is Agobame Vimukti. After attaining Arhata Mega and Arhata Phala, Arhats have the knowledge of reflection on the Dhamma, Pisavakana Jnana. May my Vimukti, liberation from the mental defilements, Agoba, can no longer be destroyed. When one becomes in Arhat, the mind that has been liberated from the mental defilements can never be destroyed. Concentration also can never be destroyed. This concentration is indestructible for anagamis as well, according to the saying, Samādhi Samain Paripurākārī. When one attains Anagami Mega and Anagami Phala, concentration also cannot be destroyed. Akupame Vimutti có nghĩa gì? Một pháp không thể bị hủy diệt là Akupame Vimutti. Sau khi đắc đạo và quả A-la-hán, các vị A-la-hán có tuệ quán chiếu về pháp Paccavekkhana Jnana. Mê có nghĩa là của tôi, Vimutti có nghĩa là sự giải thoát khỏi những phiền não. Akupa không thể bị phá hủy. Khi một người trở thành một vị A-la-hán, cái tâm đã được giải thoát khỏi các phiền não sẽ không bao giờ có thể bị gián đoạn. Ai đắc quả A-la-hán
tâm được giải thoát khỏi các phiền não và không còn bị gián đoạn nữa. Sự định tâm này không bao giờ bị gián đoạn. Sự định tâm của các vị Anagami cũng vậy, không thể bị gián đoạn. Theo như câu nói, Samādhi samim paripurakari. Khi một người đạt được Anagami Magga và Anagami Phala, sự định tâm của họ không thể bị gián đoạn. Only Anagamis and Arhats who dwell with unbroken concentration. For other people, however, when concentration is good, then it is good. When it is broken, then it is broken. When it is good, one knows that concentration is also good. When it is broken too, one knows that concentration is broken. One must know in this way. Chỉ có các vị Bất Lai và A-la-hán mới sống với sự định tâm không gián đoạn. Tuy nhiên, đối với những người khác, khi sự định tâm của họ tốt thì nó tốt. Khi sự định tâm bị gián đoạn thì nó bị gián đoạn. Khi nó tốt, ta biết định tâm của mình tốt. Khi nó bị gián đoạn, ta biết sự định tâm của mình bị gián đoạn. Ta phải hiểu như vậy. What is the sasana? In the Buddha's noble sasana, concentration is the middle part among the three teachings. They are morality, sila, concentration, samadhi, and wisdom, panya. In the Buddha's noble sasana, the most important are these three teachings. Sasana means admonishment and instructions. However, after practicing according to these teachings and admonishments, the dhammas that are fulfilled are also called sasana. Sasana là gì? Trong Sasana hay giáo lý cao quý của Đức Phật, sự định tâm là phần giữa của ba giáo lý, đó là giới, sila, định, samadhi và tuệ, panya. Trong Sasana cao quý của Đức Phật, điều quan trọng nhất là ba giáo lý này. Sasana có nghĩa là lời khuyên răn và lời dạy. Tuy nhiên, sau khi thực hành theo những lời dạy và lời khuyên răn, các pháp được thành tựu cũng được gọi là Sasana. The Noble Dhamma teachings that the Buddha gave include the Vïriya, Sautanta, and Abhidhamma. Because these are the Noble Dhammas that the Buddha taught, they are called sasana. They are called Pariyati Sasana. These must be studied. People who have not yet heard them must listen to them. People who know them must teach them so that people who don't know can learn. During present times, it is very easy. There are books. After reading these books, if one studies, one can gain these Dhamma teachings. Những giáo lý cao quý mà Đức Phật đã dạy được bao gồm trong Vinaya, Suttanta và Abhidhamma. Vì đây là những giáo lý cao cả mà Đức Phật đã dạy, nên chúng được gọi là Sasana. Chúng cũng được gọi là Pariyati Sasana. Những điều này phải được học hỏi. Những ai chưa từng nghe thì phải nghe. Những ai biết giáo pháp này phải dạy nó, để những người chưa biết có thể học hỏi. Trong thời buổi này, điều này rất dễ dàng, vì có những cuốn sách. Sau khi đọc những cuốn sách này, nếu ai học, người ấy có thể hiểu những giáo lý Dhamma này.
According to the teachings of the Vîriya, one practices morality training, one practices concentration training, one practices wisdom training. These are patipati practices. Only when these trainings are fulfilled because of practice, it is called Pativedha. Pativedha is the attainment of the special and noble Dhamma. Pativedha means after penetrating the Dhamma, one comes to understand it. One must strive so as to attain this stage. Trong giáo lý của Pariyatti Sasana, ta hành giới định tuệ. Đây là những thực hành Patipati. Chỉ khi nào những luyện tập này được hoàn thành và VIET qua sự thực hành, nó mới được gọi là Pativedha. Pativedha là sự chứng đạt giáo pháp đặc biệt và cao quý. Pativedha có nghĩa là sau khi xuyên thấu giáo pháp, ta hiểu được nó, ta phải cố gắng để đạt đến giai đoạn này. What kind of Samadhi can be called unwholesome Samadhi? When one practices in this way, there are three trainings: morality, sila, concentration, samadhi, and wisdom, panya. Among these three, Samadhi Sambhojjhanga is included in the middle part. This Samadhi also includes many kinds. There is also wholesome concentration. There is also unwholesome concentration. There is also neither wholesome nor unwholesome concentration, abhyagata concentration. There are also good kinds. There are also bad kinds. Loại định nào được gọi là định bất thiện? Khi ta thực hành theo cách này, có 3 sự thực tập: giới, sila, định, samadhi và tuệ, panya. Trong 3 phần này, Samadhi Sambhojjhanga được nằm ở phần giữa. Định này cũng bao gồm nhiều loại, có định thiện lành và cũng có định bất thiện. Cũng không có loại định không thiện, cũng không bất thiện gọi là định trung tính, abhyakata. Cũng có loại tốt, cũng có loại xấu. Also, people who are doing unwholesome deeds can do their work because they have a certain degree of mental concentration in worldly matters. When people are also planning or investigating, they do so with their concentration in worldly matters. When writing books, when writing about religion and doctrines, people also do this with their concentration. If there is no concentration, how can anything have been? However, concentration that makes plans led by greed, lobha, can also arise. Being led by anger, dosa, one can make weapons and things that cause death. Concentration that makes plans led by delusion, moha, conceit, mana, and wrong view, deity, can also arise. These are unwholesome samadhi. Ngoài ra, có người làm việc bất thiện và họ có thể làm được nhờ có được một mức độ định tâm nào đó. Trong các việc đời, người ta phải lập chương trình hoặc nghiên cứu. Họ làm các chuyện này với sự định tâm. Về việc thế gian khi viết sách,
Khi viết về tôn giáo hay học thuyết, người ta cũng phải có sự định tâm khi làm những việc này. Nếu không có sự tập trung thì làm sao có chuyện gì xảy ra được. Tuy nhiên, sự định tâm để làm kế hoạch đưa đến sự tham ái, loba cũng có thể sanh khởi. Cũng có thể được dẫn dắt bởi sự sân hận dosa, một người chế tạo vũ khí hay làm những việc để tạo ra sự chết chóc. Sự định tâm để làm những cái kế hoạch dẫn đến sự mê mờ moha, sự ngã mạn mana và tà kiến ditti cũng có thể sanh khởi. Đây là những sự định tâm bất thiện. What is wholesome samadhi? Mental tranquility that arises in relation to wholesome deeds is wholesome samadhi. It arises related to dana, giving and donating. It arises related to keeping the moral precepts. It arises related to practicing samatha and vipassana meditation. Samadhi is a dhamma that stays firmly, or samadhi is a dhamma that establishes itself well. It means that it is a dhamma that stays firmly or establishes itself well on a single object and its associated mental states. And it is a dhamma that can lead to tranquility. It is a dhamma that can lead to tranquility after concentrating. Unwholesome concentration is also established on an unwholesome object. Wholesome concentration is also established on a wholesome object. Samādhi thiện lành là gì? Sự yên tĩnh về mặt tinh thần phát sinh qua hành động thiện lành là Samādhi thiện lành hay sự định tâm thiện lành. Nó phát sinh khi liên quan đến dana, việc cho biếu và cúng dường. Nó phát sinh khi liên quan đến việc giữ giới. Nó phát sinh khi liên quan đến việc thực hành thiền samatha và vipassana. Samādhi là một pháp đứng vững chắc hay Samādhi là một pháp tự thiết lập tốt. Đây có nghĩa là đó là một pháp nằm vững chắc hay thiết lập thật tốt trên một đối tượng duy nhất cùng các trạng thái tâm theo kèm. Và đó là một pháp có thể dẫn đến sự tĩnh lặng. Đó là một pháp có thể dẫn đến sự tĩnh lặng sau khi có sự tập trung. Định bất thiện được thiết lập trên một đối tượng bất thiện, còn định thiện được thiết lập trên một đối tượng thiện. What is Samadhi? Therefore, in the Visuddhimagga, in the chapter on Samadhi, the question of what is Samadhi is raised first of all. To answer it, there are many different kinds of Samadhi. If we were to talk about all the different kinds of Samadhi, then we will not be able to speak about the Samadhi that is necessary here. Samādhi là gì? Do đó, trong Visuddhimagga, trong chương về Samādhi, câu hỏi Samādhi là gì được nêu ra đầu tiên. Để trả lời câu hỏi này, có nhiều loại Samādhi khác nhau. Nếu chúng ta nói về tất cả các loại Samādhi ở đây, thì chúng ta sẽ không thể nói về Samādhi cần thiết ở đây. If we discuss it in brief, it is the Citta, Ekagata,
associated with wholesome states. Citta is consciousness. Ekaggata is to be established on a single object. Thus, it is the consciousness that is established on a single object. It arises associated with wholesome states. It is not associated with unwholesome states. It is not associated with abhyagata states. We must speak of wholesome samadhi because it is associated with meditation. According to what we discussed just now, this wholesome samadhi also arises related to dana and sila. However, the samadhi that arises in relation to dana and sila is not obvious. The samadhi that arises in relation to meditation is obvious. Nếu chúng ta thảo luận một cách ngắn gọn về Samādhi, thì đó là Chitta Ekaggata đi kèm theo với các trạng thái tâm thiện. Chitta là tâm, Ekaggata là được thiết lập trên một đối tượng duy nhất. Vì vậy, nó là tâm được thiết lập trên một đối tượng duy nhất. Nó phát sinh đi kèm theo các trạng thái tâm thiện. Nó không liên kết với các trạng thái tâm bất thiện, cũng không liên kết với các trạng thái tâm vô tính, abhyakata. Chúng ta phải nói đến loại Samādhi thiện lành vì nó liên quan đến sự hành thiền. Theo những gì chúng ta vừa thảo luận xong, loại Samādhi thiện lành này cũng phát sinh liên quan đến dana và sila. Tuy nhiên, định phát sinh liên quan đến dana và sila không dễ thấy. Loại Samādhi phát sinh liên quan đến thiền thì dễ thấy. What is Upachara Samadhi? There are many kinds of Samadhi related to meditation, neighborhood concentration, Upachara Samadhi, absorption, concentration, Apna Samadhi, momentary concentration, Kanika Samadhi, path concentration, Mega Samadhi, Prussian concentration, Phala Samadhi. When practicing samatha meditation, before one is fulfilled with the practice of samatha, before one has attained jhana samabhati, the mental tranquility that arises is called Upachara Samadhi. Upachara Samadhi là gì? Có nhiều loại định liên quan đến thiền. Cận định, Upachara Samadhi, an chỉ định, Appana Samadhi, định trong khoảnh khắc, Khanika Samadhi, đạo định, Magga Samadhi, quả định, Phala Samadhi. Khi thực hành thiền Samatha, trước khi ta hoàn mãn việc hành thiền Samatha, trước khi ta đắc Jhana Samapatti, tâm tĩnh lặng sanh khởi lúc ấy, được gọi là Upachara Samadhi. Upachara concentration that arises nearby. It means that it is the concentration that arises near to Jhana Appana Samadhi. Only when it is quite close, it is called thus. In the beginning, it cannot be called Upachara yet. Only Samanya Samadhi arises. When Patibhaga Nimitta, special Nimitta objects arise, Upachara Samadhi begins to arise. When Upachara Samadhi arises, the mental hindrances, Nivarana, are also cleared away. If the hindrances are not cleared away yet,
then Upachara Samadhi does not arise yet. Upachara, tâm định phát sinh gần kề. Nó có nghĩa là tâm định phát sinh gần kề Jhana Appana Samadhi. Chỉ khi nó rất gần, nó mới được gọi như vậy. Ban đầu, nó chưa thể được gọi là Upachara. Lúc ấy chỉ là Samanya Samadhi phát sinh. Khi Patibhaganimitta tợ tướng, các tướng đặc biệt xuất hiện, thì Upachara Samadhi bắt đầu phát sinh. Khi Upachara Samadhi phát sinh, các chướng ngại tâm Nivarana cũng được xóa bỏ. Nếu các chướng ngại chưa được xóa bỏ, thì Upachara Samadhi chưa sanh khởi. What are the five hindrances of Samadhi? The hindrances are the hindrance of sense desire, kamachanda nirvana, the hindrance of ill will, vyavara nirvana, the hindrance of sloth in topa, tinamida nirvana, the hindrances of restlessness in remorse, uddhacca, gogocha, nirvana, and the hindrance of skeptical doubt, vicikiccha, nirvana. In short, there are five. Expanded it, there are 8. 5 chướng ngại của Samadhi là gì? 5 chướng ngại là chướng ngại của dục lạc, Kamachanda Nivarana, chướng ngại của sân hận, Vyapada Nivarana, chướng ngại của dã rượi buồn ngủ, Thinamida Nivarana, chướng ngại của trạo cử và nuối tiếc, Uddhacca Kukucha Nivarana, chướng ngại của hoài nghi, Vicikiccha Nivarana. Tóm lại có 5, nhưng nói rộng ra có 8 chướng ngại. What is Kamachanda Nirvana? Thinking about sense objects is called Kamachanda Nirvana, the hindrance of sense desire. People who the sensual realms are almost always thinking about sense objects. They think about obtaining sense objects that have not been gained yet, and keeping those objects that have already been obtained, thinking about obtaining good objects of sight, sound, taste, touch, obtaining various kinds of objects for daily use, gaining companions and followers, gaining worldly pain, and gaining wealth and riches is called Kamachanda Nirvana. When one reaches Upachara Samadhi, these kinds of consciousness no longer arise. Kamachanda Nivarana là gì? Suy nghĩ về các đối tượng dục lạc được gọi là Kamachanda Nivarana, chướng ngại của ham muốn dục lạc. Chúng sanh trong dục giới gần như luôn luôn nghĩ về các đối tượng dục lạc. Họ nghĩ làm sao để có được những đối tượng dục lạc chưa có và làm sao để giữ được những đối tượng dục lạc đang có. Họ suy nghĩ làm sao để có được những đồ vật tốt về thị giác, âm thanh, mùi vị, đụng chạm, có được nhiều loại đồ vật khác nhau để sử dụng hàng ngày, có được bạn bè và những người theo mình, đạt được danh vọng thế gian và đạt được của cải và sự giàu có, được gọi là Kamachanda Nivarana. Khi ta đạt tới cận định Upachara Samadhi, các loại tâm ham muốn này không còn phát sinh nữa. Now, when one is practicing meditation here, one must note and observe the objects of meditation.
when observing the rising and falling of the abdomen, etc., the mind wanders off in between notations and goes to sense objects. The mind stays freely on sense objects where it is used to staying on. It is not free when staying on the object of samatha or the object of vipassana. One must always stick the mind onto these objects. One must make effort. When the mind goes by itself to sense objects, it does so freely. One also does not have to make any effort. This is called Kamachanda Nirvana. Bây giờ khi đang hành thiền, hành giả phải ghi nhận và quan sát các đối tượng của thiền. Khi quan sát phòng xẹp của bụng, vân vân, tâm phóng ra ngoài, giữa các sự ghi nhận và chạy đến các trần cảnh. Tâm trụ tự do trên các trần cảnh nơi nó thường trụ. Tâm không tự do khi nó trụ trên các đối tượng samatha hay đối tượng vipassana. Hành giả phải luôn luôn dán chặt tâm vào các đối tượng này. Hành giả phải nỗ lực. Khi tâm được để tự ý chạy theo trần cảnh, nó làm như vậy một cách tự do. Hành giả không cần phải cố gắng. Đây gọi là Kamachanda Nivarana. How does Kamachanda Nirvana hinder one before one has started meditation? As long as Kamachanda Nirvana arises for that entire time, one's meditation is ruined. People who do not practice meditation and live freely do not have a single moment of mental development with bhavana. Why is this? Because the hindrance of sense desire is arising. When some people intended to listen to a Dhamma talk, since desire arises and prevents them, don't go yet. You still have work to do. With whom must you meet? This is called preventing. Kamachanda Nivarana cản trở như thế nào trước khi hành giả bắt đầu hành thiền? Chừng nào Kamachanda Nivarana phát sinh, trong suốt thời gian đó, thiền định của hành giả sẽ bị hủy hoại. Những người không hành thiền, họ sống tự do, không có một giây phút nào để phát triển tâm linh bhavana. Tại sao vậy? Bởi vì họ có sự cản trở của ham muốn dục lạc đang phát sinh. Khi định nghe một bài pháp thoại, cảm giác ham muốn nảy sinh và ngăn cản, nói rằng đừng đi, bạn còn có việc phải làm, bạn phải gặp ai mà đi. Đây gọi là sự cản trở. This is called Nirvana. Hindrance prevents wholesome states from arising. After one listens to a Dhamma talk, so that one cannot experience them. Nirvana hindrance has a meaning. This hindrance obstructs people who are thinking of practicing meditation even more. The practice of meditation also cannot be complete with 1 or 2 hours of practice, or if you practice just for 1 or 2 hours, you cannot complete your meditation. To really practice to attain path and fruition, you must practice for quite a long time. Now,
it's not yet the time to go practice, you are still young, practice only when you are old. This is how Kamachanda Nirvana prevents one before one has started meditation. Nivarana chướng ngại, ngăn cản các trạng thái thiện lành phát sinh sau khi ta được nghe pháp thoại, khiến ta không thể trải nghiệm được chúng. Rất đúng để ta dịch Nivarana là các cản trở. Sự cản trở này rất có hại cho những ai muốn hành thiền. Nó khiến họ suy nghĩ sai lầm như sau. Việc thực hành thiền cũng không thể hoàn thành chỉ trong 1 hoặc 2 tiếng đồng hồ. Hay là nếu bạn chỉ thực hành trong 1 hoặc 2 giờ, bạn không thể hoàn thành việc thiền định của mình. Để thực sự đạt được đạo và quả, bạn phải hành thật lâu. Bây giờ không phải lúc để hành thiền. Bạn vẫn còn trẻ, chỉ nên hành khi bạn đã già. Đây là cách mà Kamachanda Nivarana ngăn cản một người mới bắt đầu hành thiền. Why are they called Nirvana hindrances? When one is practicing so that bhavana arises, why one is making extreme effort, the mind wanders off and goes to sense objects. If one thinks about sense objects for 5 minutes, then one's meditation is ruined for 5 minutes. If one thinks for 10 minutes, then meditation is ruined for 10 minutes. It hinders one as though saying, don't go to Nirvana yet. Therefore, they are called Nirvana hindrances. Tại sao chúng được gọi là Nivarana, chướng ngại? Khi ta hành thiền để phát triển tâm linh, trong khi ta đang nỗ lực cực độ, tâm trí phóng ra ngoài và đi đến các trần cảnh. Nếu ta nghĩ về các đối tượng dục lạc trong 5 phút, thì việc hành thiền của ta bị hủy hoại trong 5 phút. Nếu ta suy nghĩ trong 10 phút, thì thiền định của ta bị hủy hoại trong 10 phút. Nó cản trở ta như thể nói rằng, đừng đi đến Niết Bàn vội. Do đó, chúng được gọi là Nivarana, những chướng ngại. There are also thoughts of evil. When anger arises, meditation is ruined. Tinameda, laziness. This is laziness related to Dhamma. One is also lazy to listen to the Dhamma. One is also lazy to read the Dhamma books. One is lazy to reflect on the Dhamma. One is lazy to practice meditation. Also, if one practices lazily, one does not make any progress. One's meditation is ruined. Cũng có những ý nghĩ của sân hận. Khi sân hận nổi lên, sự hành thiền bị hủy hoại. Tinamita, sự lười biếng. Đây là sự lười biếng liên quan đến giáo pháp. Ta lười nghe pháp, ta cũng lười đọc sách về pháp. Ta lười biếng suy gẫm về pháp. Ta lười biếng hành thiền. Ngoài ra, nếu ta hành thiền một cách lười biếng thì ta sẽ không đạt được tiến bộ nào. Sự hành thiền của ta bị hủy hoại. Udija Gogoja. Udija is restlessness. Gogoja is anxiety. There are restlessness and anxiety. Because of these two, one's meditation does not improve. They also hinder one, Vijigaya, skeptical doubt. This is also important. When one practices meditation,
if skeptical doubt arises, and one thinks, can I really gain the Dhamma or not? Then one cannot practice. Why practicing if the mind that thinks, is this correct or not? Will it happen or not? Rises, one's meditation cannot progress. This is also a hindrance that obstructs one. Uddhacca Kukucca. Uddhacca là sự bồn chồn. Kukucca là sự lo lắng. Có những bồn chồn và lo lắng. Vì hai điều này thiền của ta không tiến bộ. Nó cản trở ta. Vicikicca nghi ngờ, hoài nghi. Điều này cũng quan trọng. Khi ta hành thiền, nếu sự nghi ngờ, hoài nghi phát sinh và ta nghĩ rằng tôi thật sự có thể đạt được giáo pháp này hay không? Do đó ta không hành thiền được. Trong khi đang hành, nếu tâm nghĩ rằng điều này có đúng hay không? Nó sẽ xảy ra hay không? Sự thiền tập của ta sẽ không tiến bộ. Đây cũng là một sự trở ngại. What are the three kinds of upachara samadhi mentioned in Patisambhidamagga? When one is free from these hindrances, upachara samadhi arises. When upachara samadhi arises, the mind does not wander off anywhere. The Patisambhidamagga distinguishes three kinds of upachara samadhi and explains them. Among the four kinds of ekada, three kinds of ekada are relevant to upachara samadhi. Samadhi nimetu pathanikatang, dana osaku pathanikatang, and vayalakanu pathanikatang. Ba loại Upachara Samadhi được đề cập trong Patisambhidamagga là gì? Khi ta thoát khỏi những chướng ngại này, cận định sanh khởi Upachara Samadhi. Khi Upachara Samadhi khởi lên, tâm không còn đi lang thang ở bất cứ đâu. Patisambhidamagga phân biệt 4 loại Upachara Samadhi và giải thích chúng. Trong 4 loại định tâm ekata này, 3 loại ekata có liên quan đến Upachara Samadhi: Samatha, Nimittu Pathanekatang, Dana Vosagupathanekatang và Vaya Lakhanupathanekatang. What is Samathanimaitu Pathanikata? Samathanimaitu Pathanikata, to be well established on one pointness based on tranquility meditation. Ekata, staying alone on a single object without associating with the companions of mental defilements. Practicing meditation means that one must strive so that the mind is tranquil. The mind is always with mental companions. The mind rises together with lust, raga, rises together with aversion, dosa, rises together with delusion, moha, rises together with conceit, mana, rises together with wrong view, deity, rises together with skeptical doubt, vicikicca. The mind has many companions of mental defilements. The mind is happy to live with these companions of mental defilements. Samatha Nimit
Nimittupatthanaykata là gì? Samatha Nimittupatthanaykata được thiết lập vững chắc trong một nhất điểm tâm dựa trên thiền chỉ. Ekata có nghĩa là trụ một mình trên một đối tượng duy nhất mà không kết hợp với các phiền não. Hành thiền có nghĩa là ta phải cố gắng để tâm được yên tĩnh. Tâm luôn có những người bạn đồng hành tinh thần. Tâm sanh khởi cùng với dục vọng gara, tâm sanh khởi cùng với sân hận dosa, sanh khởi cùng với si mê moha, sanh khởi cùng với ngã mạn mana, sanh khởi cùng với tà kiến ditti, sanh khởi cùng với hoài nghi vichikicha. Tâm có nhiều bạn đồng hành phiền não. Tâm vui vẻ sống với những người bạn đồng hành phiền não này. One must make effort so that the mind separates from these companions and stays alone. People who practice samatha bhavana must strive so that the mind stays alone on the object of samatha. This is samatha nimittupatthanaykata. Ekata, the state of pointedness of mind that stays alone on the Samādhi nimitta. If one meditates on the earth, Patavi Kasina, after making a disk of earth, one must focus on it. One must contemplate Patavi, etc. In English, contemplating earth is enough. The main thing is that the mind becomes absorbed into the disk of earth. It does not go to any other mental objects. The mind stays only on this meditation object. This is ekata. That stays on the samatha nimitta that arises. The mind is dwelling alone. Ta phải nỗ lực để tâm tách khỏi những người bạn đồng hành này và sống một mình. Người thực hành Samatha Bhavana phải cố gắng để cho tâm chỉ tập trung vào đối tượng Samatha. Đây là Samatha Nimittupatthanaykata. Ekata là trạng thái của tâm nhất điểm an trú trên Samādhi Nimitta. Nếu hành giả hành thiền chỉ về đất Patavi Kasina, sau khi làm một đĩa đất, hành giả phải tập trung vào nó. Ta phải quán tưởng là Patavi, vân vân. Với tiếng Anh, ta quán tưởng là đất là đủ. Điều chính là tâm chìm vào đĩa đất. Nó không đi đến bất kỳ một đối tượng tinh thần nào khác. Tâm chỉ ở trên đối tượng thiền định này. Đây là ekata ở trên Samatha Nimitta phát sinh. Tâm trí đang sống một mình. Buddhanusati is contemplation on the Buddha's virtues. For the most part, one can easily take an image of the Buddha. In reality, the Buddha means the virtues of the Buddha. When one contemplates on whatever qualities of the Buddha that one knows, such as being freed and purified from mental defilements, knowing all dhammas, etc. When one contemplates on these a lot, the mind becomes established on the Buddha's virtues. If the Buddha's virtues continue to arise, it means that Samatha nimitta is arising. Buddhanusati
là sự quán tưởng về các đức tính của Đức Phật. Phần lớn ta có thể dễ dàng dùng hình ảnh của Đức Phật. Trong thực tế, Đức Phật có nghĩa là các phẩm tính của Đức Phật. Khi ta suy nghĩ về bất cứ phẩm tính nào của Đức Phật mà người ta biết, chẳng hạn như được giải thoát, hay thanh lọc khỏi các phiền não, hay biết tất cả các pháp vân vân. Khi ta suy gẫm về những phẩm tính này thật nhiều, tâm được thiết lập trên các phẩm tính của Đức Phật. Nếu các phẩm tính của Đức Phật tiếp tục phát sinh, điều đó có nghĩa là Samatha Nimitta đang phát sinh. They say that one practices loving kindness meditation metta bhavana. When one practices metta bhavana, after focusing on one person, if one sends him loving kindness, contemplating, may he be happy, may he be free from enemies, may he be free from danger. If the consciousness that wants this person to be happy and free from enemies and danger continually arises, this is also the arising of Samatha Nimitta. Furthermore, if one also sends metta bhavana, loving kindness, to all beings as a group, may they be happy. When only the consciousness that wants all beings to be happy arises, then one can say that Samatha Nimitta is arising. Và chẳng hạn, một người hành thiền tâm từ Metta Bhavana. Khi ai hành Metta Bhavana, sau khi tập trung vào một người nào đó, nếu người đó giải tâm từ đến người ấy, lòng từ ái, quán rằng mong anh ấy có hạnh phúc, mong anh ấy thoát khỏi kẻ thù, mong anh ấy thoát khỏi nguy hiểm. Nếu tâm muốn người này được hạnh phúc và thoát khỏi kẻ thù và nguy hiểm liên tục sanh khởi, thì đây cũng là sự khởi sanh của Samatha Nimitta. Ngoài ra, nếu có ai hành thiền tâm từ Metta Bhavana và rải tâm từ đến tất cả các chúng sinh như là một nhóm, mong cho họ được hạnh phúc. Khi chỉ có tâm mong muốn tất cả các chúng sanh được hạnh phúc sanh khởi, chúng ta có thể nói là Samatha Nimitta đang phát sanh. Say that one practices Anapana, Kammatthana, contemplation on the out breath. One concentrates on the air or the in and out breath that strikes the tip of the nostrils. When one observes this many times, the mind does not go anywhere, but stays on the in and out breath. This is establishing Samatha Nimitta. The mind is one-pointed. This is ekata. When Samatha Nimitta is established, it means that there is also Upachara Samādhi, there is also Apana Samādhi. Both kinds are there. In the earlier stage, there is Upachara Samādhi. When one attains jhana, one attains Apana Samādhi. Chẳng hạn có một hành giả hành Anapana Kammatthana, quán niệm hơi thở vào và hơi thở ra. Người ấy chú tâm vào luồng hơi thở và hơi thở ra chạm vào đầu mũi. Khi một người quan sát như vậy nhiều lần, tâm không đi đâu cả.
mà chỉ ở trên hơi thở vào và hơi thở ra. Đây là sự thiết lập Samatha Nimitta, tâm thành nhất điểm. Đây là Ekata. Khi Samatha Nimitta được thiết lập, có nghĩa là cũng có Upachara Samādhi. Ngoài ra còn có cả Appana Samādhi. Cả hai loại đều có ở đây. Trong giai đoạn đầu chỉ có Upachara Samādhi. Khi một người đạt được jhana, người đó đạt được Appana Samādhi. What is Dana Vasakupathani Kata? Dana Vasakupathani Kata, Vikata that arises when one takes the meditation object of one's exort of giving in donation Dana Vasaka. The mind is one-pointed. This is the contemplation on generosity, jaganusti kamathana. When people who are fulfilled with charitable giving reflect back and contemplate on how they donated courageously without counting their possessions, and how people who needed donations receive their offerings. Other consciousnesses do not arise. The mind becomes tranquilized and dwells on giving and donation. One whiteness of mind rises. Dana Vasakupathane là gì? Dana Vasakupathane Ekata phát sinh khi người ta lấy đối tượng thiền là hành động bố thí cúng dường Dana Vasaga của mình, tâm thành nhất điểm. Đây là sự quán chiếu về lòng quảng đại. Jaganusati Kamathana. Những ai đã làm việc từ thiện, hồi tưởng và suy gẫm lại về cách họ đã dũng cảm cúng dường mà không màng đến tài sản của mình, và cách những người cần sự cúng dường đã nhận như thế nào, các loại tâm khác sẽ không nảy sinh, và tâm trở nên tĩnh lặng và an trú vào việc bố thí cúng dường. Nhất tâm phát sanh. What is Vayalakhanupathānikata? Vayalakhanupathānikata. Contemplation on the characteristics of passing away. This is the ekata of yogis who practice vipassana. In the beginning, a person who is practicing vipassana observes the physical and mental phenomena at the six sense doors every time they arise. They must observe the rising and falling of the abdomen, etc., physical and mental phenomena at the moment of they arise. When observing these objects, the mind stays wanders off elsewhere. These are hindrances. One must note them and remove them. When the mind no longer goes off elsewhere after removing these hindrances, with every doubting one comes to know matter and mind separately. After knowing matter and mind separately, one comes to know arising and passing away. Vayalakhanupathānekata là gì? Vayalakhanupathānekata, quán niệm về đặc tính của sự diệt. Đây là ekata của những thiền sinh hành vipassana. Lúc ban đầu, hành giả vipassana quan sát các hiện tượng danh sắc qua 6 giác quan mỗi khi chúng phát sanh. Họ phải quan sát phòng xẹp của bụng, vân vân, các hiện tượng danh sắc ngay lúc chúng phát sanh. Khi quan sát những đối tượng này, tâm có khi vẫn phóng ra ngoài. Đây là những trở ngại. Hành giả phải ghi nhận chúng và loại bỏ chúng. Khi tâm không còn phóng ra ngoài,
Sau khi loại bỏ các chướng ngại, với mỗi sự ghi nhận, hành giả nhận biết danh sắc một cách riêng biệt. Sau khi nhận biết danh sắc một cách riêng biệt, hành giả biết sự sanh diệt của danh sắc. Afterwards, only buzzing away is evident. With every noting, phenomena only disappear. There is nothing that is permanent. There is no material form. When one also notes the rising of the abdomen, the rising disappears. When one also notes the falling of the abdomen, the falling disappears. When one notes bending and stretching, the bending and stretching disappear very rapidly. When one notes seeing and hearing as well, they disappear. When one notes imagining and thinking too, they disappear. When one also notes stiffness, pain, and aching, these feelings disappear. The mind that observes is also disappearing. One cannot find any solid material. Sau đó, chỉ có diệt là rõ ràng. Với mỗi ghi nhận, hiện tượng chỉ biến mất. Không có gì là thường còn, không còn hiện ra những hình tướng. Khi hành giả ghi nhận sự phồng xẹp của bụng, thì sự phồng biến mất. Khi hành giả ghi nhận sự xẹp của bụng, thì sự xẹp biến mất. Khi hành giả ghi nhận sự co duỗi, hiện tượng co duỗi sẽ biến mất rất nhanh. Khi hành giả ghi nhận sự thấy và nghe cũng vậy, chúng biến mất. Khi hành giả ghi nhận tưởng tượng và suy nghĩ, chúng cũng biến mất. Khi hành giả ghi nhận cứng, đau, nhức, những cảm giác này biến mất. Tâm quan sát cũng biến mất. Người ta không thể tìm thấy bất cứ hình tướng vững chắc nào. One finds that with every arising, with every noting and observation, the object and the mind, noting mind, are only disappearing. This is evidence of VIET, the characteristic of disappearance. It does not arise in the beginning of practice. It only arises after one has reached insight knowledge of dissolution Bhanganyana. This is also the establishment of one-pointedness of mind. At this time, the concentration that is established has the characteristic of Upachara Samādhi. Before one has reached Apana Jhana, one has Upachara Samādhi. One is free from the mental hindrances. Ta thấy rằng với mọi sinh khởi, với mọi ghi nhận và quan sát, đối tượng và tâm ghi nhận chỉ biến mất. Đây là điều hiển nhiên của Vajralakkhana, đặc tính của sự biến mất. Nó không phát sinh khi bắt đầu thực hành, nó chỉ phát sinh sau khi người ta đạt được tuệ diệt Bhanganyana. Đây cũng là sự thiết lập của nhất tâm. Tại thời điểm này, định được thiết lập có đặc tính của Upachara Samādhi. Trước khi đạt đến Apanajana, ta có Upachara Samādhi. Ở đây, ta thoát khỏi những phiền não. As for Apana Samādhi, after the mind has entered into nimittas such as kasina, the mind stays on its own object without any effort. This is the jhanic mind. Jhana is also consciousness. It is the consciousness that is stable. This is called Apana Samādhi. Đối với Apana Samādhi, sau khi tâm đã nhập vào các nimitta như kasina, tâm sẽ ở trên đối tượng
của chính nó mà không cần nỗ lực gì. Đây là thiền na tâm. Jhana cũng là một loại tâm, đó là loại tâm vững chắc. Đây được gọi là Appana Samādhi. To the time concentrate, and we stop Dhamma talk here. Before we conclude this Dhamma talk, let us recite again three things that are especially noteworthy from Master Sayadaw, which were given in the beginning. Vì thời gian có hạn nên sư xin ngừng ở đây. Trước khi chấm dứt, chúng ta hãy cùng đọc lại lần nữa 3 điều đáng ghi nhận dựa trên các bài giảng của Ngài Mahasi Sayadaw mà sư đã nói lúc ban đầu. Number one, mental tranquility that arises in relation to wholesome deeds is wholesome samadhi. It rises related to dana, giving and donating. It rises related to keeping the moral precepts. It rises related to practicing samatha and vipassana meditation. Samadhi is a dhamma that stays firmly, or samadhi is a dhamma that establishes itself well. It means that it is a dhamma that stays firmly or establishes itself well on a single object in its associated mental states. It is a dhamma that can lead to tranquility. It is a dhamma that can lead to tranquility after concentrating. And wholesome concentration is also established on an unwholesome object. Wholesome concentration is also established on a wholesome object. Thứ nhất, sự yên tĩnh về mặt tinh thần phát sinh qua hành động thiện lành là Samādhi thiện lành hay sự định tâm thiện lành. Nó phát sinh khi liên quan đến dana, sự cho biếu và cúng dường. Nó phát sinh khi liên quan đến việc giữ giới luật. Nó phát sinh khi liên quan đến việc thực hành thiền samatha và vipassana. Samādhi là một pháp đứng vững chắc, hay Samādhi là một pháp được thiết lập tốt. Đây có nghĩa là đó là một pháp nằm vững chắc hay thiết lập thật tốt trên một đối tượng duy nhất, cùng các trạng thái tâm theo kèm. Và đó là một pháp có thể dẫn đến sự tĩnh lặng. Samādhi chỉ là sự định tâm, và nó có thể là thiện hay bất thiện. Định bất thiện được thiết lập trên một đối tượng bất thiện, còn định thiện được thiết lập trên một đối tượng thiện. Number two, as long as karma chanda nirvana arises, for that entire time one's meditation is ruined. People who do not practice meditation and live freely do not have a single moment of mental development bhavana. Why is it this? Because the hindrance of sense desire is arising. When some people intend to listen to a Dhamma talk, sense desire arises and prevents them. Don't go yet. You still have work to do. With whom must you meet? This is called preventing. Thứ hai, chừng nào Kamachanda Nivarana phát sinh, trong suốt thời gian đó, thiền định của hành giả sẽ bị hủy hoại. Những người không hành thiền, họ sống tự do, không một giây phút nào để phát triển tâm linh, bhavana. Tại sao như vậy? Bởi vì có sự cản trở của ham muốn dục lạc đang phát sinh. Khi định nghe một bài pháp thoại, cảm giác ham muốn ấy nảy sinh và ngăn cản. Đừng đi, bạn còn có việc phải làm. Bạn phải gặp ai mà đi. Đây gọi là sự cản trở. Number three, nirvana hindrance prevents wholesome states from arising after one listens to a Dhamma talk, so that one cannot experience them. Nirvana hindrance has a meaning. This hindrance
obstruct people who are thinking of practicing meditation even more. The practice of meditation also cannot be completed just with 1 or 2 hours of practice, or if you practice just for 1 or 2 hours, you cannot complete your meditation. To really practice to attain bath and fruition, you must practice for quite a long time. Now is not yet the time to go practice. You are still young. Practice only when you are old. This is Kamachanda Nivarana prevents one before one has started meditation. Điều thứ ba, Nivarana chướng ngại, ngăn cản các trạng thái thiện lành phát sinh sau khi ta được nghe pháp thoại, khiến ta không thể trải nghiệm được chúng. Rất đúng để ta dịch Nivarana là các cản trở. Sự cản trở này rất có hại cho những ai muốn hành thiền. Nó khiến họ suy nghĩ sai lầm như sau. Việc thực hành thiền cũng không thể hoàn thành chỉ với 1 hoặc 2 giờ thực hành. Hay là nếu bạn chỉ thực hành trong 1 hoặc 2 giờ, bạn không thể hoàn thành việc thiền định của mình được. Hay là để thật sự đạt được đạo và quả, bạn phải hành thật lâu. Bây giờ không phải lúc để hành thiền. Bạn vẫn còn trẻ, chỉ hành khi bạn đã già. Đây là cách mà Kamachanda Nivarana ngăn cản một người mới bắt đầu hành thiền. May all of you be happy, healthy, free from all dangers and all diseases, and attain Nirvana very quickly. Sadhu, sadhu, sadhu. Cho tất cả quý thiền sinh được hạnh phúc, khỏe mạnh, thoát khỏi tất cả mọi đau khổ, bệnh tật và nhanh chóng chứng ngộ Niết Bàn. Sadhu, sadhu, sadhu. After we listen to the Dhamma talk today, and by keeping our precept, let us share our merits that we are already accumulated today to all beings. Let us recite together. Bây giờ sau khi mà chúng ta đã nghe bài pháp thoại và chúng ta đã giữ giới, chúng ta hãy chia phước báu mà chúng ta vừa mới gặt hái được với tất cả các chúng sinh. Bây giờ chúng ta hãy đọc chung với nhau cái bài chia phước báu này. Idang me punyang asavakaya vahang hotu. Idang me punyang nibbanasa pacayo hotu. Imang no punya bhagang sabasatanang dhema sabe satta sukhita bhavantu. Sadhu, sadhu, sadhu. Next month's Dhamma talk will occur on the 25th of September 2022. Buổi pháp thoại lần sau sẽ vào ngày 25 tháng 9 năm 2022 lúc 9 giờ sáng giờ Việt Nam, hay vào ngày 24 tháng 9 năm 2022 lúc 7 giờ chiều giờ California.